Việt Nam ta đúng là rất thú vị. Cùng là người Việt Nam nhưng tính cách ba vùng miền lại rất khác nhau. Miền Bắc thì khéo léo và kín đáo, miền Trung thì cứng rắn và thẳng thắn, miền Nam thì hào sảng và thoải mái. Ví dụ cùng một câu: anh đang làm gì đấy? Miền Bắc thực tế nó chỉ là một câu chào xã giao, thích trả lời như nào cũng được, trả lời thế nào cho nó thoải mái là được. Miền Trung, miền Nam có khi lại là hỏi thật. Thấy người đi qua nhà, miền Bắc mới bảo là mời bác vào ăn cơm, cũng là chào cho có phép tắc. Còn người miền Nam khi ấy có khi là bác ấy ngồi ăn luôn. Không có cái nào đúng, không có cái nào sai, không có cái nào cao, không có cái nào thấp, phải phân định rõ ràng với nhau như vậy. Và video này chỉ nói về tính cách, thói quen ba vùng miền khác nhau ra sao thôi, không phải là sự phân biệt. Chỉ là hoàn cảnh tạo ra con người. Vậy rốt cuộc vì sao người ba miền lại có tính cách khác nhau như vậy? Cái gì thì cái đầu tiên vẫn phải nói về địa lý. Miền Bắc là cái nôi của người Việt, nhưng cái nôi ấy lại hơi chật. Đồng bằng sông Hồng nhỏ hơn đồng bằng sông Cửu Long đến 3 lần. Đất chật người đông, mà người Việt cổ lại sống chủ yếu nhờ lúa nước, nên miền Bắc sớm hình thành xã hội, văn hóa làng xã đông đúc, tổ chức chặt chẽ và quy củ. Khí hậu miền Bắc thì mùa đông rét cắt da cắt thịt, mùa hè thì nắng bỏng cả mặt, mưa bão thì thất thường, lũ về nhanh như là trở bàn tay. Mùa vụ nhiều rủi ro buộc người ta phải sống cẩn thận, biết tính toán và phải đề phòng với tương lai. Chính vì vậy nên người miền Bắc có xu hướng suy nghĩ dài, nói một hiểu 10, hay dùng những lời lẽ khéo léo để giữ hòa khí. Có những câu kiểu người khôn ăn nói nửa lời thì có lẽ cũng từ đây mà ra. Ở vùng đất mà nhà hàng xóm ngay sát bên vách, lời nói đọi máu, đúng là nghĩa đen, sơ suất một câu là mất lòng cả làng. Bạn cứ thử để ý cách mời cơm kiểu miền Bắc. Bữa cơm mà có khách, kiểu gì chủ nhà cũng nói một vài câu đại loại như: mời bác ngồi xuống ăn cơm cho vui, không có gì đâu, hãy dùng tạm cho ấm bụng, hoặc mời bác dùng nốt miếng này cho nhà cháu vui, rồi còn gắp cho nhau nữa. Người miền Bắc hiếm khi nói thẳng là ăn đi chẳng hạn, mà phải thêm chút câu gì đó lịch sự, một chút ý tứ, hoặc thậm chí là mời đến vài ba lần. Đó là văn hóa giữ thể diện, vừa giữ cho chủ vừa giữ cho khách. Nó không phải là giả tạo, cũng không phải là sĩ. Nó là cách sinh tồn trong một xã hội đông đúc, giàu tính lễ nghi, nơi ai cũng cần hòa hợp với tập thể. Một vùng đất sống trong hàng nghìn năm lịch sử nối tiếp, với văn hóa nào là nho giáo, đình, chùa, miếu, họ tộc, tất cả đều đan xen vào nhau, đương nhiên sẽ tạo ra những cái kiểu người kín đáo, thận trọng và chuẩn mực như vậy. Người Việt đã định cư ở Bắc Bộ từ hàng nghìn năm trước. Văn hóa này được chồng lớp qua nhiều triều đại, từ thời Hùng Vương, Đinh, Lý, Trần, Lê, Nguyễn, vân vân và vân vân. Nho giáo nó bám rễ sâu, họ tộc lớn, làng xóm chặt chẽ, phép vua thua lệ làng. Trong cái hoàn cảnh như vậy, con người buộc phải giữ ý, phải giữ thể diện, phải giữ hòa khí. Thế nên tính cách người miền Bắc chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của lề lối và phép tắc. Nhà có giỗ, khách đến ăn cơm cũng phải theo thứ tự. Các cụ, các bô lão thì ngồi mâm trên, trai trưởng ngồi bên, con cháu ngồi dưới. Thậm chí cả cách đưa chén rượu cũng có quy tắc. Cái sự nề nếp ấy tạo ra một tính cách chuẩn mực, cân nhắc và sâu sắc. Do ảnh hưởng của xã hội đông đúc, nhiều quan hệ chồng chéo, người miền Bắc quen nói lời một ý 10, có khi khen mà có khi là chê cũng chẳng biết đâu. Chê cũng lại thành khen tùy từng tình huống. Ví dụ, hôm nay trông anh trẻ thế, có khi không phải là khen trẻ, mà là khen vì hôm nay ăn mặc gọn gàng, có tinh thần, hoặc có khi nó còn khen đều. Khi giận thì người miền Bắc cũng thường không nói ra ngay, giữ trong lòng, suy nghĩ, quan sát, đôi khi nhẹ nhàng rồi là nói bóng nói gió. Tính này đôi khi người miền Nam dễ hiểu lầm, nhưng thực chất nó chỉ là cái văn hóa ứng xử lâu đời. Qua miền Bắc rồi thì hãy vào với miền Trung. Nhìn bản đồ, miền Trung như cái eo thắt của Việt Nam, có nơi chiều ngang đất liền chỉ vài chục km. Một bên là dãy Trường Sơn dựng đứng, một bên là biển Đông dữ dội. Đất sản xuất thì ít, một dải đồng bằng duyên hải rất nhỏ, mùa màng thì khó khăn, bão lũ lại đến đều đặn giống như là giờ hành chính. Miền Trung hứng khoảng 70% số cơn bão đổ bộ vào Việt Nam mỗi năm, nghĩa là năm nào cũng phải đấu chọi với thiên nhiên. Bão xong thì lại hạn, hạn xong rồi lại lũ. Sống trong vùng mà mưa có thể ngập đến mái nhà chỉ sau một đêm. Con người buộc phải chịu thương chịu khó, bền bỉ và không đầu hàng số phận. Tính cách người miền Trung vì thế cũng thẳng, cũng thật và cũng chặt chẽ. Người miền Trung ít nói vòng vo, họ quen nói câu nào ra câu đó, thậm chí đôi khi hơi gắt, nhưng đó là gắt bằng tấm lòng chứ chẳng có ác ý gì đâu. Bởi sống ở cái nơi thiên tai hoành hành, không ai có thời gian để mà nói nửa nọ nửa kia. Trong gia đình, tính cách này thể hiện rất rõ, không hoa lá cảnh, nói nhanh, gọn, rõ ràng, ai thương ai quý thì hiểu. Nó phản ánh sự mộc mạc của vùng đất đầy giông bão. Người miền Trung cũng nổi tiếng tiết kiệm, không phải là keo kiệt mà vì sống quen với thiếu thốn. Không tiết kiệm thì cái trời đấy, đất ấy sống sao nổi qua ngày.
Cũng chính vì vùng đất eo hẹp, người miền Trung mang tinh thần đoàn kết cao. Bão lũ chẳng chừa ai, nếu không giúp nhau thì ai mà sống nổi. Tinh thần ấy tạo ra tính cách nghĩa tình, chịu thương, chịu khó mà ta thấy ở bao nhiêu người miền Trung. Cứ đi xa quê mà xem, những hội đồng hương mạnh nhất vẫn luôn là những hội đồng hương của người miền Trung. Miền Trung đất bồi phù sa, người miền Trung gian khó nhiều đời qua. Nhiều tỉnh miền Trung trước đây thuộc về Champa trong hơn một thiên niên kỷ. Văn hóa Champa cũng là mạnh mẽ, giàu tính chiến binh, đến nay vẫn ảnh hưởng ít nhiều vào tính cách con người xứ này. Thẳng thắn, bộc trực, có chút tự hào mạnh mẽ. Lịch sử miền Trung cũng chứng kiến nhiều cuộc chiến, từ ngày xưa giao tranh với nhau. Cái tính chiến của người miền Trung cũng nổi tiếng, không phải tự nhiên mà có. Sống trong bối cảnh ấy, con người quen với sự hy sinh, quen với sự chịu đựng và tinh thần kiên cường. Giờ thì hãy vào Nam. Nhắn ai đi về miền đất phương Nam, trời xanh mây trắng soi dòng Cửu Long Giang, mênh mông rừng tràm bạt ngạt dừa xanh. Rất đẹp. Miền Nam, đất rộng, phù sa nhiều, khí hậu hiền hòa, thế nên sinh tính cách con người phóng khoáng, thoải mái và dễ thương. Nam Bộ là vùng đất được khai phá muộn nhất, nhưng lại là nơi thiên nhiên ưu ái nhất. Đồng bằng sông Cửu Long rộng hơn 40.000 km vuông, đầy phù sa, tôm cá nhiều vô kể. Mùa vụ ít rủi ro, một năm 2-3 vụ lúa, cây trái bạt ngàn. Sống ở một nơi như thế, con người tự nhiên trở nên thoải mái, vui tính mà lại ít lo xa. Nhà cửa cũng không san sát như miền Bắc, thiên tai thì lại không quá dữ như miền Trung. Nên người Nam cởi mở, thích nói gì thì nói thẳng, cũng chẳng phải cầu kỳ hình thức. Mọi thứ đều chân thành, ấm áp, dễ gần. Đúng kiểu miền Nam, tình quan trọng chứ lời cũng không quan trọng lắm. Trong gia đình, người miền Nam cũng nhẹ nhàng trong cách nói chuyện, giọng nói nhẹ như là gió mà ai nghe cũng cảm thấy thoải mái. Sài Gòn, chợ lớn, từng là vùng giao thương lớn bậc nhất Đông Nam Á. Người Việt, người Hoa, người Khmer, người Pháp, nhiều dân tộc khác sống chung, làm ăn chung. Cái vùng đất mới mẻ ấy đã hình thành tư duy mở, ít quan tâm đến nguồn gốc, quan trọng hiệu quả hơn là hình thức. Vì vậy người miền Nam thường được miêu tả là thoáng, dễ chơi và dễ sống. Đó là nói chung chung, còn hãy thử đi vào một vài khía cạnh mà xem. Nói về tình yêu bây giờ thì yêu qua mạng nó có nhiều kiểu, nhưng mà tình yêu đang nói về tình yêu kiểu truyền thống. Người ta hay bảo là yêu nhau thì giống nhau hết, ai chả quan tâm cái gì cứ thích là được, yêu thật lòng là được. Nhưng mà thực tế mỗi miền ở Việt Nam lại có một cái kiểu yêu rất riêng. Không phải vì miền này lãng mạn hơn miền kia, mà là vì môi trường sống, vì ông bà, cha mẹ, vì gia đình, vì văn hóa, vì dòng tộc. Tình yêu miền Bắc có một đặc điểm rất rõ, tình cảm vẫn là chính, nhưng mà lý trí lúc nào cũng đứng bên cạnh. Không phải vì thực dụng mà vì miền Bắc sống trong môi trường làng xã dày đặc. Hầu như người miền Bắc ai chẳng có quê, ai chẳng sinh ra từ làng. Gia đình hai họ ảnh hưởng mạnh. Cưới xin không chỉ là chuyện của nhà trai nhà gái, mà là sự hòa hợp của hai gia đình. Nào là môn đăng hộ đối, đó vẫn luôn là một yếu tố được cân nhắc. Trong cái tình yêu của miền Bắc, bạn sẽ thấy một buổi ra mắt rất là căng thẳng, có khi còn căng thẳng hơn cả xin việc. Bữa cơm đầu tiên là dịp để hai gia đình đánh giá nhau, từ cách gắp miếng thịt. Người Bắc coi trọng truyền thống nên tình yêu phải gắn liền với trách nhiệm, với ý thức rõ ràng rằng yêu là cưới, không được yêu chơi yêu bời linh tinh. Nên đôi khi tình yêu miền Bắc có chút nguyên tắc, nhưng mà chính cái sự nguyên tắc đó cũng hay, nó tạo cảm giác chắc chắn, khiến mối quan hệ bền vững. Người miền Trung thì cực kỳ chân thật, điều đó đi vào cả cách họ yêu. Tình yêu ở đây không ồn ào, không phô trương, nhưng mà yêu là phải hết mình, chân chất đến mức nhiều khi không biết tán, chỉ biết chăm. Tình yêu miền Trung đặc biệt, trung thành và nghiêm túc. Đã thương thì thương cả trọn đời, không thích yêu qua được. Đây là đang nói về mặt truyền thống nhá, chứ bây giờ thì nhiều thứ nó cũng thay đổi rồi. Người miền Nam thì yêu theo phong cách của vùng đất phù sa phóng khoáng, thoải mái, tự nhiên không câu nệ, đề cao sự vui vẻ, hòa hợp và nhẹ nhàng. Hợp nhau thì đến, không hợp thì thôi, không quá đặt nặng chuyện gia đình hay là xuất thân. Họ cũng rất là vui vẻ, hợp thì yêu, yêu thì hết lòng, không cố gồng gánh, không cố biến mình thành một ai khác, không quá áp lực cái chuyện cưới xin phải môn đăng hộ đối nọ kia. Tất nhiên cưới thì ở đâu mà chả cưới đàng hoàng, nhưng không bắt buộc phải ra mắt hoàn hảo, phải được nhà trai, nhà gái duyệt qua, gắp miếng thịt phải thế nọ thế kia, đi đứng phải ABC các kiểu, mọi thứ thoáng hơn và dễ chịu hơn. Sau tình yêu thì tiền bạc cũng là một trong những thứ phản ánh tính cách nhanh nhất. Người ba miền tiêu tiền khác nhau, không phải vì ví dày hay là ví mỏng khác nhau, không phải vì người này giàu người kia nghèo, mà vì văn hóa vùng miền đã tạo ra những thói quen đặc trưng. Người miền Bắc nhìn chung tiêu tiền theo phong cách có kế hoạch, có mục tiêu, có cân nhắc. Không phải là keo kiệt đâu, mà thường nghĩ đến tương lai, mua nhà, lo cho con, tích cóp phòng khi ốm đau rủi ro.
Bởi cuộc sống ở miền Bắc ngày xưa rất là nhiều biến động, nên cái thói quen phải tiết kiệm, phải chuẩn bị trước, ăn sâu vào tiềm thức. Thường thì trước khi mua gì, người miền Bắc sẽ hỏi 3 cái câu như thế này: mua cái đấy có cần không? Cái này có bền không? Và thậm chí là có lãi không? Mua về dùng mà vẫn muốn lãi. Họ rất thích so sánh, khảo giá, cân đối giữa công dụng và giá trị. Ví dụ như là đi mua cái nồi cơm điện chẳng hạn, có thể đứng nghe tư vấn cả 15 phút, so từng chức năng, xem hãng nào bảo hành dài hơn, hãng nào tiết kiệm điện hơn. Đặc biệt là rất có ý thức về tiết kiệm dài hạn, mua vàng, gửi ngân hàng, đầu tư giáo dục cho con cái, mua lô đất, đầu tư bất động sản. Nói chung thì người miền Bắc cũng không ngại tiêu tiền, nhưng mà phải tiêu cho đúng, tiêu cho đáng và tiêu cho kế hoạch. Người miền Trung thì tiết kiệm, không phải vì không biết hưởng thụ, mà vì lịch sử vùng đất này quá nhiều thiên tai, mất mùa, chiến tranh, nên tiền đối với họ là thứ phải giữ lại cho tương lai. Tiết kiệm kiểu rất tự nhiên, ví dụ như là cơm dư thừa thì để phần cũng không bỏ đi, mua đồ ưu tiên cái gì phải là bền, và chi tiêu thì luôn hỏi cái này có xứng đáng hay không. Thực ra thì miền nào cũng vậy, sợ nhất là phung phí, nhưng người miền Trung thì tiết kiệm hơn, bởi trong tiềm thức họ hiểu rằng tiền làm ra vất vả lắm, không biết mai bão tới lúc nào. Trong đám cưới cũng ít phô trương, không phải mâm cỗ rình rang gì, chỉ cần đủ ấm cúng. Khi đám giỗ thì cũng mang quà giản dị nhưng mà đầy ý nghĩa. Nhưng mà đừng hiểu lầm, người miền Trung rất sòng phẳng, họ có thể dè sẻn với bản thân, nhưng khi đã hứa giúp ai, khi đã đãi khách, sẵn sàng chi đậm, bởi đó là chuyện danh dự. Người miền Nam thì sống ở vùng trù phú, thiên nhiên giàu có, nên cách tiêu tiền đôi khi cũng thoáng và mở như vùng đất ấy. Thấy vui thì chi, chơi thì phải chơi tới mình, bạn bè quý nhau là đã hết mình. Trong gia đình họ cũng ít khi lo quá xa, chú trọng hiện tại, sống vui, sống đủ. Tích cóp thì vẫn tích cóp nhưng không đến nỗi quá căng thẳng. Có thể nói, cách tiêu tiền của người miền Nam phản ánh tính cách thoải mái, thực tế, trọng tình và trọng niềm vui trong cuộc sống. 3 phong cách khác nhau nhưng ghép lại trở thành bức tranh Việt Nam chân thật, đáng yêu và đầy màu sắc. Tất cả chỉ là những vùng đất khác nhau, tạo ra những cách sống khác nhau, tạo thành những tính cách có phần khác nhau. Miền Bắc kín đáo, tinh tế, chỉn chu, suy nghĩ xa. Miền Trung kiên cường, thẳng thắn, tiết kiệm và nghĩa tình. Miền Nam phóng khoáng, thoải mái, hào sảng và dễ thương. Và chính sự khác biệt đó giúp Việt Nam trở nên thú vị, giàu màu sắc, đa dạng và đáng yêu vô cùng. Miền nào cũng có cái đáng yêu của miền ấy. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn đến từ miền nào? Hãy để lại dưới phần bình luận. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.